Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Chuyện Đời. Mình là Mina đây. Mình rất vui được đồng hành cùng các bạn trong những chia sẻ rất là đời, rất là thực. Và những cái câu chuyện, những cái tình huống chắc có lẽ là ai cũng có thể gặp phải. Ở mỗi video thì chúng ta sẽ có một vài bài học nào đó, một vài kinh nghiệm nào đó. Và mong rằng những cái chia sẻ này sẽ thực sự giúp những cặp đôi có thể hạnh phúc hơn. Hôm nay thì mình vẫn sẽ nói về chuyện vợ chồng. Sở dĩ mình dành rất nhiều thời lượng cho vấn đề này ấy, là bởi vì nó cực kỳ quan trọng đối với hôn nhân. Và những ai đang yêu mà người yêu đòi hỏi chuyện ấy thì bạn cũng đừng có hoang mang quá. Đừng coi đó là ghê, là biến thái, bởi vì nó là sinh lý cực kỳ bình thường của người con trai. Còn khi đã kết hôn rồi ấy, thì bạn cũng sẽ hiểu rằng chuyện giường chiếu chiếm đến một nửa việc bạn có hạnh phúc với chồng hay không. Ở cái video trước thì mình đã chia sẻ về sự khác nhau thú vị giữa ham muốn ở nam và nữ. Trong đó thì chắc bạn còn nhớ rằng đàn ông có nhu cầu ham muốn cao hơn phụ nữ. Có người thì phải quan hệ đều đặn mới cảm thấy thoải mái được, mới có thể tập trung làm việc được. Có người vài ngày không ân ái là mặt nặng mày nhẹ này, đá thúng đụng nia rồi ấy. Có người thì lại hỏi, thế đàn ông nhịn lâu ngày có sao không? Câu trả lời là có nhé. Và postcard ngày hôm nay thì chúng ta sẽ bàn về vấn đề này. Liệu đàn ông nhịn lâu ngày có sao không? Và các bạn nếu như mà yêu thích chủ đề, yêu thích kênh thì các bạn hãy đăng ký và nhấn chuông thông báo nhé, để có thể nhận được thông báo video mới và nhiều chủ đề bổ ích hơn nữa. Như chúng ta đã biết thì quan hệ tình dục có lợi cho nam và nữ. Đối với nam giới thì nó giúp tăng cường đề kháng này, tốt cho tim mạch này, duy trì huyết áp này. Nó giúp cho các cánh mày râu, giảm stress, thư giãn, đầu óc rất là tốt. Nó cũng giúp cơ thể nam giới khỏe mạnh hơn, bởi vì quan hệ vợ chồng giống như một bài tập thể dục ấy. Và ngoài ra thì nó còn làm tăng tuổi thọ cho cả hai giới nữa. Tần suất quan hệ được gọi là đều đặn nếu như mà đàn ông quan hệ từ 2 đến 3 lần một tuần. Còn nếu như mà nhịn chuyện ấy lâu ngày, đàn ông sẽ có thể gặp phải một số vấn đề sau đây. Cái vấn đề thứ nhất đó là lâu ngày không ân ái thì khiến nam giới stress và đứng ngồi không yên. Việc quan hệ tình dục đều đặn thì giúp cho cơ thể nam giới khỏe mạnh này, giảm mệt mỏi này, giảm căng thẳng sau một ngày làm việc. Bởi vì khi đàn ông đạt cực khoái thì một cái lượng hormone được giải phóng có tên là endorphin. Nó có thể giúp cơ thể đàn ông cảm thấy sảng khoái hơn, nó cải thiện được cái tâm trạng và khiến anh ấy hạnh phúc hơn. Cái hormone endorphin ấy là một cái loại hormone có tác dụng giảm nhẹ các cơn đau và xoa dịu những cái cảm giác khó chịu. Người ta nhận thấy là đàn ông có xu hướng là xem tình dục giống như một cái biện pháp để có thể là giải tỏa cái stress hay là giảm căng thẳng đấy. Cho nên nếu như mà đàn ông đói tình dục lâu ngày ấy, thì họ sẽ cảm thấy căng thẳng gấp đôi so với bình thường. Và cái vấn đề thứ hai đó là họ sẽ có khả năng tập trung kém, làm việc kém hiệu quả nếu như mà thiếu tình dục. Hầu hết các quý ông khi thiếu chuyện ấy thì đều nhận thấy một vấn đề trong công việc, đó là họ dễ dàng nổi nóng hơn này, họ thiếu kiên nhẫn hơn này. Và khi có sự thỏa mãn trong người rồi thì anh ấy lại cảm thấy như được là giải tỏa cái căng thẳng, làm việc hăng say hơn, nhiệt tình hơn, rồi là có thể là dễ tính hơn. Nhưng khi mà bị bỏ đói, anh ấy có cảm giác bức bối vô cùng. Mà đúng là các ông khó chịu thật đấy. Tại vì là tinh trùng của đàn ông thì sản xuất liên tục và họ cần phải xuất ra, họ cần phải xả bớt. Còn nếu không thì cơ thể của họ cảm thấy rất là bức bối. Điều này thì dẫn đến là năng suất làm việc kém hiệu quả. Và cái vấn đề thứ ba đó là nếu thiếu tình dục thì đàn ông rất khó ngủ. Quan hệ tình dục giúp cho nam giới dễ dàng đi vào giấc ngủ hơn và có được cái giấc ngủ sâu sau ngày làm việc mệt mỏi, giúp họ có thể phấn chấn và đem lại nhiều năng lượng tích cực hơn vào ngày hôm sau. Rất nhiều người đàn ông nghĩ rằng phải quan hệ trước khi đi ngủ mới có thể ngủ ngon được. Một số người thì bị căn bệnh mất ngủ hành hạ và họ coi chuyện quan hệ là cách để họ đi vào giấc ngủ một cách dễ dàng. Mà đúng là nếu như thỏa mãn trong chuyện chăn gối thì cả hai giới cảm thấy ngủ ngon hơn hẳn đó. Và cái vấn đề thứ tư mà đàn ông có thể gặp phải nếu như mà lâu ngày họ không ân ái, đó là có thể gặp rối loạn khả năng tình dục. Một cái nghiên cứu cho thấy là những người đàn ông ở độ tuổi 50 trở lên ấy
không quan hệ tình dục trong thời gian dài thì có nhiều khả năng bị rối loạn cương dương và teo tinh hoàn. Ngoài ra, khi không thường xuyên quan hệ tình dục thì việc điều khiển cơ thể trong khi quan hệ thì sẽ bị gặp trở ngại. Họ sẽ trở nên là vụng về hơn trong những lần ân ái lần sau. Họ trở nên khó khăn khi quan hệ với người bạn đời của mình. Ví dụ là những năm tháng đầu vợ chồng hạnh phúc có thể gần nhau thường xuyên, anh ấy được thực hành thường xuyên và kỹ năng làm tình của anh ấy cũng sẽ được nâng cao. Việc gì thì cũng vậy thôi, kể cả chuyện giường chiếu nhé. Khi bạn thực hành nhiều thì chuyện ấy cũng sẽ trở nên điêu luyện hơn. Nếu như bạn đàn ông có ít cơ hội để ân ái, họ không quan hệ nhiều thì họ sẽ có ít kỹ năng hơn cho chuyện ấy. Và thứ năm đó là ảnh hưởng đến huyết áp. Tình dục có lợi ích làm cải thiện huyết áp và chức năng tim mạch. Những người đói tình dục kéo dài thì có thể dẫn đến là huyết áp tăng so với những người mà quan hệ đều đặn. Có thể là cái huyết áp lên bất ổn này và gây ra những cái biến chứng nguy hiểm như là tim mạch. Nghiên cứu thì cũng chỉ ra rằng là những người quan hệ tình dục thường xuyên thì huyết áp thấp hơn so với những người mà thiếu chuyện ấy lâu ngày đấy ạ. Và cái vấn đề thứ 6 đàn ông có thể gặp phải đó là suy giảm hệ miễn dịch. Bạn biết không, cái hệ thống miễn dịch phát triển tốt hơn nếu như mà cơ thể cảm thấy vui vẻ và thư giãn. Việc quan hệ tình dục có thể giúp cơ thể của chúng ta giảm mệt mỏi, căng thẳng và tăng sức đề kháng. Một cái nghiên cứu thực hiện được đưa ra đó là họ yêu cầu những người quan hệ tình dục 1 đến 2 lần một tuần cung cấp mẫu nước bọt cho họ. Và sau đó họ phát hiện rằng những người này có chứa nồng độ kháng thể cao, có khả năng chống được cái cảm lạnh thông thường. Do vậy, nếu như mà không quan hệ tình dục trong thời gian dài thì sẽ làm các quý ông dễ mắc bệnh hơn. Và điều thứ 7 đó là tăng nguy cơ về bệnh tuyến tiền liệt. Việc xuất tinh nhiều lần thì ít có nguy cơ ung thư tuyến tiền liệt hơn so với những người mà ít xuất tinh. Tuyến tiền liệt thuộc hệ tiết niệu và nó tham gia tiểu tiện, nhưng mà nó cũng có chức năng cái hoạt động tính dục và sinh sản ấy. Bệnh tuyến tiền liệt là cái bệnh ở nam giới và nó thường xảy ra ở độ tuổi 50, nhưng mà nó cũng có thể là xảy ra đối với những người trẻ hơn. Ngoài ra thì việc ít xuất tinh còn liên quan đến cái tình trạng đó là bệnh phi đại tuyến tiền liệt. Vì vậy thì việc quan hệ tình dục đều đặn là một cái biện pháp hiệu quả làm giảm nguy cơ bệnh lý tại tuyến tiền liệt đấy ạ. Các bạn thấy không, việc đàn ông nhịn quan hệ lâu ngày đúng là có nhiều hệ lụy đến thể chất và tâm lý. Rõ ràng là chúng ta thấy nó rất quan trọng đối với các cánh mày râu, đúng không? Cho nên nếu như mà để đàn ông nhịn lâu ngày thì nó không tốt cho chuyện tình cảm vợ chồng rồi. Và dĩ nhiên là nó sẽ không tốt cho sức khỏe, tâm lý cũng như là năng suất lao động của họ nữa. Và nếu như mà bạn còn phát hiện ra cái điều nào nữa thì có thể bình luận ở phía dưới nhé. Bây giờ thì Mina sẽ dừng video tại đây và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.